thì Hương Lan đã chuẩn bị. Và bây giờ bài hát kế tiếp xin mời quý vị nghe một liên khúc với bài Buồn Làm Chi Em Ơi của nhạc sĩ Mạnh Cường. Và bài thứ hai là bài Gian Dở của Hồ Phi Nai. Mời quý vị cùng thưởng thức. Thank you. Buồn làm chi em ơi, lá xanh rồi cũng phai màu. Ngỡ duyên mình bền lâu, ai ngờ lại xa cách nhau. Trăng treo trên mái đầu, tâm tư thêm âu sầu. Qua bao nhiêu dãi dầu mà lại nỡ tình sáng ngang. Buồn làm chi em ơi, hết duyên phận cũng lỡ là. Tiếc một người sơ sát, bẽ mang chuyện tình trái ngang. Ai gieo chi phũ phàng cho tâm tư âu sầu. Đây xô kịp bẽ bàng rồi lại trách mình quá vui.